Tiếp theo là phần tin giao thông. Tàu hỏa chở 400 hành khách lật khi tông xe tải, 2 người chết. Trang Dinh đưa tin cho biết một vụ tai nạn đường sắt đã xảy ra lúc 0 giờ 30 phút ngày 24 tháng 5 tại khu Giang Ga, Khoa Trường ở xã Trường Lâm, tỉnh Gia. Vụ tai nạn đã làm cho 2 người chết, ít nhất là 6 người bị thương nặng. Theo thông tin ban đầu từ Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, đoàn tàu chở khách mang số hiệu SI19 do đầu máy số hiệu 927 kéo. Khi đến đường ngang có gác chắn tại km 234 giữa ga Khoa Trường, Trường Lâm, tuyến đường sắt Hà Nội - Sài Gòn thuộc xã Trường Lâm, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa, đoàn tàu đã đâm vào một xơ hơi khi đi qua đường sắt. Vụ tai nạn làm cho lái tàu và phụ lái đầu tàu tử vong, bị kẹt trong cabin đầu máy. 6 hành khách trên tàu bị thương được đưa đi cấp cứu. Đầu máy bị đổ vào, 6 toa xe bị trật bánh khỏi đường sắt, xơ hơi bị hư hỏng. Một số nhân chứng cho biết vào thời gian này nêu trên, tàu hỏa mang số hiệu SI19 di chuyển chạy theo hướng Bắc Nam. Khi đi qua đường ngang có gác chắn ở xã Trường Lâm, tỉnh Gia, đã đâm thẳng vào xơ hơi chở đá.